Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu đầm cổ đang tông rời, thùng xếp ly như trên Thiêu yêu cầu. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều thiếu sót, rất mong cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp Hạ chân thành cảm ơn rất nhiều. Hôm nay một lần nữa rất vui được gặp lại tất cả các cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu đầm như trên theo yêu cầu. Mẫu đầm này là chúng ta rã phần eo ở chính giữa và phần thùng ở dưới là chúng ta xếp ly. Vì vậy bây giờ chúng ta cắt phần trên trước ạ. Giờ mời tất cả mọi người cùng làm với mình nha. Và phần trên chúng ta xếp vải đôi lại như thế này. Và đây là sống vải ạ. Trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Tiếp đó chúng ta tính vào cổ cơ bản là 5.5 cm. Và chúng ta tính rộng vai là bằng 1/2 của vai. Vai 36 là được 18 cm. Chúng ta tính xiên vai là 4 cm. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách là bằng 1/4 của vòng ngực. Vòng ngực 86 là được 21.5 cm. Các bạn lưu ý chúng ta tính hạ nách bằng 1/4 của vòng ngực là bởi vì áo này là chúng ta đã trừ lên phần mút nha. Tại vì áo này là bởi vì trên vai có độ mút, vì vậy chúng ta tính vòng nách là bằng 1/4 của vòng ngực. Còn tay áo mà không có mút vai thì các bạn tính 1/4 của vòng ngực trừ lên 1 cm. Còn áo sát nách thì các bạn tính 1/4 của vòng ngực trừ lên 2 cm cho đến 3 cm. Thì phụ thuộc vào các mẫu áo, bởi vì khi mình cắt áo lúc nào mình cũng xem vai áo đó là có mút hay không. Những mẫu áo vai có mút hoặc là không mút hoặc là áo sát nách thì đều có cách hạ nách khác nhau, các bạn lưu ý nha. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đầu ngực là 25 cm. Chúng ta tính hạ eo là 38 cm. Đây là đường hạ eo ạ. Và đây là đường hạ đầu ngực. Đây là đường hạ nách. Và đây là vai. Và tiếp đó chúng ta tính rộng ngực bằng 1/4 của vòng ngực cộng 2 cm cử động. Vòng ngực 86 là được 21.5 cm và cộng 2 cm cử động là 23.5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo bằng 1/4 của vòng eo cộng 3 cm ly và 1 cm cử động. Vòng eo 72 là được 18 cm và cộng 4 cm là chúng ta có vòng eo 22 cm. Chúng ta vẽ sườn áo. Đây là đầu vai, bạn lấy vào 2 cm để chúng ta lấy độ sâu của nách tay. Và từ điểm 2 cm này bạn gạch thẳng xuống như thế này. Từ điểm độ sâu của nách tay này bạn chia ra lấy 1/3. Tiếp đó từ điểm vai này bạn vẽ cong nhẹ xuống đến 1/3 này. Và sau đó từ điểm 1/3 bạn vẽ cong nhẹ để lấy độ sâu của hóp nách. Và tiếp đó chúng ta tính vào bên là 9.5 cm. Và đường bên hông này các bạn vẽ cong nhẹ xuống nha. Bởi vì áo này có rã cúp ngực ạ. Và trước khi chúng ta rã cúp ngực, từ đây là từ đường hạ nách bạn xuống 2 cm. Và đây là điểm 1/3 thì chúng ta chia đôi ra mỗi bên 1 cm để chúng ta mở cúp ngực. Bạn vẽ cong nhẹ xuống như thế này. Và từ điểm này bạn cũng vẽ cong nhẹ xuống. Cho điểm đoạn đầu ngực này hơi bầu lại một chút nha, các bạn lưu ý ạ. Và tiếp đó đây là điểm vòng cong nách thì bạn lấy ra là 3 cm. Và để 3 cm này khi ráp lại là giáp với đường trên này ạ. Và tiếp đó chúng ta vẽ lại cong của hốc nách nha.
Đoạn cong này thì bạn vẽ theo kỹ thuật của mình. Bạn vẽ làm sao để nhìn thấy nó được hài hòa của hốc nách một chút ạ. Và từ đường sườn, bạn giảm lên là 0,5 cm. Bạn vẽ xuống nhọn xuống cái điểm mà đường giữa của đường bên nè. Bạn lấy điểm nhọn này và từ điểm này bạn vẽ nhọn lại. Bởi vì khi chúng ta rã bên ngực này lại thì hai điểm này nó sẽ không bị hụt ạ. Tiếp đó chúng ta tính vào cổ là bằng 1/5 của vòng cổ cộng 1 cm. Vòng cổ 35 là được 7 cm. Và cộng thêm 1 cm nữa là chúng ta vào cổ 8 cm. Và tiếp đó chúng ta tính xuống cổ là 15 cm. Và sau đó đây là sóng vải đoạn hạ eo thì bạn vào là 3 cm. Và tiếp đó chúng ta để thước thẳng từ điểm vào cổ đến điểm đường hạ eo vào 3 cm này, chúng ta gạch thẳng nha. Và đây là điểm xuống cổ thì bạn cũng gạch thẳng ra như thế này. Chúng ta vừa vẽ xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ ra kiểu sau ạ. Chúng ta bây giờ tiếp tục cắt thân sau nha. Giờ mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau của phần trên áo ạ. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này. Chúng ta cắt rã sống lưng sau để vào dây kéo sau ạ. Và tiếp đó từ mí vải bạn vào 2 cm để chúng ta rã sống lưng sau. Tiếp đó bạn đặt thân trước lên thân sau. Đường sống vải của thân trước trùng lên với đường vào 2 cm của sống lưng sau cho thật thẳng ạ. Và tiếp đó đây là vai của thân trước. Bạn lấy lên 2 cm để chồm vai cho thân sau. Tiếp đó chúng ta tính vào cổ thân sau là bằng vào cổ thân trước cộng 0,5 cm là 8,5 cm cho vào cổ thân sau. Tại sao chúng ta thường hay cộng thân sau rộng hơn là bởi vì thân sau rộng hơn là để căng được phần cổ của thân trước, cũng phụ thuộc vào các kiểu cổ mà chúng ta cộng rộng ra. Vì vậy chúng ta phải lưu ý điểm này nhé. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai là bằng 1/2 của vai cộng 0,5 cm. Và tiếp đó chúng ta sang lại đường hạ nách. Chúng ta lấy thân trước ra nha. Điểm này là đường eo của thân trước thì bây giờ chúng ta giảm lên 1 cm để làm gãy của sống lưng thân sau nha. Và chúng ta gạch thẳng như thế này. Và đây là đường hạ nách. Và tiếp đó từ điểm eo bạn vào là 1 cm. Và điểm ngang ngực bạn vào là 0,5 cm. Tiếp đó từ trên sống cổ bạn vẽ thẳng nhẹ xuống. Chúng ta lướt sống eo sau. Tiếp đó chúng ta tính rộng ngực của thân sau là bằng rộng ngực của thân trước trừ lại 1 cm là chúng ta lấy rộng ngực của thân sau là 22,5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng eo của thân sau là bằng rộng eo của thân trước trừ lại 1 cm. Rộng eo của thân trước là 22 cm trừ lại 1 cm là còn 21 cm. Và tiếp đó chúng ta vẽ sườn. Đây là điểm hạ nách của thân sau. Từ điểm hạ nách của thân sau bạn lấy xuống 2 cm để chúng ta lấy đầu bên của thân sau. Các bạn lưu ý khi các bạn tính thân áo là các bạn tính từ đường đã giảm vào sống lưng rồi nha. Và chúng ta tính
bên thì chúng ta tính từ đường ngoài để còn có độ bên thẳng ạ. Và tiếp đó chúng ta tính bên thân sau là 10.5 cm. Có nghĩa là vào bên thân sau cộng 1 cm so với vào bên của thân trước. Và tiếp đó từ đường sườn của thân sau bạn vào 5 cm để chúng ta lấy độ sâu của nách tay của thân sau. Và từ điểm vai bạn vẽ thẳng xuống như thế này. Từ điểm hạ nách này bạn chia ra lấy 1/3. Và tiếp đó từ điểm 1/3 này bạn vẽ cong nách tay lại. Và tiếp đó chúng ta xuống cổ thân sau là 2.5 cm. Và từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ bạn vẽ xiên như thế này. Sau đó chúng ta vẽ cong của đoạn cổ. Chúng ta vừa vẽ xong thân sau, bây giờ tiếp tục chúng ta cắt. Bạn lưu ý khi bạn cắt thân sau là điểm bên bạn cắt nhọn ra một chút nha, để khi chúng ta chích bên lại là sẽ không bị hụt cái phần đường này ạ. Và sau đó khi bạn chích bên lại xong là bạn điều chỉnh lại. Tất cả là đều khi bạn may xong là bạn điều chỉnh lại cho những đường thẳng hoặc đường cong cho nó đều ạ. Mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt tay áo nha. Và vải bạn cũng gặp đôi là như thế này. Đây là sống vải. Và trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Và tiếp đó chúng ta tính dài tay là 20 cm. Áo này là tay áo có bo lai. Vì vậy bạn lấy dài tay rồi sau đó bạn muốn lấy bo lai bao nhiêu thì bạn gọt lại trừ bỏ lại nha. Và tiếp đó chúng ta lấy độ sâu của hạ nách tay là bằng hạ nách trong thân áo chia đôi cộng 4 cm. Hạ nách trong thân áo là 21.5 cm và chia đôi là được 10.75 cm và cộng thêm 4 cm nữa là chúng ta lấy 14.75 cm. Và tiếp đó chúng ta tính rộng tay. Nếu các bạn có đo bắp tay thì các bạn tính rộng tay bằng bắp tay chia đôi cộng 2 cm cử động. Còn nếu không có đo vòng bắp tay thì các bạn tính hạ nách trong thân áo trừ lại 2 cm. Và hạ nách trong thân áo là 21.5 cm và trừ lại 2 cm là chúng ta tính rộng bắp tay là 19.5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính cửa tay. Nếu các bạn có đo cửa tay thì các bạn tính vòng cửa tay chia đôi cộng 1 cm cử động. Còn nếu không có đo tính cửa tay thì các bạn tính rộng tay trừ lại 2 cm để chúng ta lấy cửa tay nha. Và bạn sẽ vẽ xiên như thế này. Và tiếp đó từ độ xiên rộng nách tay đến điểm gốc của dài tay bạn vẽ thẳng như thế này. Và đoạn này thì bạn chia ra lấy 1/3. Và từ sống vải bạn lấy ra là 2 cm. Và bạn lấy bung tay lên là 2.5 cm. Và tiếp đó bạn vẽ đoạn này hớp vô một chút xíu. Và sau đó bạn vẽ bung lên. Bung tay lên. Và từ điểm sườn tay bạn sa vạt lai cửa tay lên là 0.5 cm như thế này. Chúng ta vừa vẽ xong tay áo, bây giờ chúng ta cắt nha. Đây là tay áo của chúng ta. Và đây là tim tay. Sau đó từ điểm tim tay bạn gọt giảm nách tay trước là 1 cm.
Đây là nách tay trước. Chúng ta vừa cắt xong tay áo. Bây giờ tiếp tục chúng ta ra ve cổ áo nha. Trước khi bạn ra ve cổ áo thì bạn gạch đây là điểm hạ nách. Ban đầu thì bạn để thước từ đầu vai đến điểm hạ nách là bao nhiêu. Sau đó bạn chia ra lấy 1/2. Và từ trên đầu vai bạn lấy xuống là 7 cm. Là ve cổ đến đầu chân ngực. Lá cổ phần trên chúng ta lấy ra là 7,5 cm. Và từ điểm lá cổ này chúng ta ra là 7 cm. Và từ điểm của đường 1/2 của vai và hạ nách thì chúng ta lấy xuống cách ve cổ là 3 cm. Và tiếp đó từ điểm xuống 7 cm đến điểm 3 cm này bạn vẽ như thế này, độ xiên của cổ. Và sau đó từ điểm đầu ngực bạn vẽ bung cổ lên, bạn vẽ cong nhẹ lên nha. Và sau đó từ điểm 7,5 cm này bạn vẽ cong lá cổ trên lại. Bạn vẽ cong làm sao cái đoạn này cho nó cong nhìn hài hòa một chút cho đẹp nhé. Đây, lá cổ chúng ta vừa vẽ xong. Cổ này là cổ nằm và đầu que cổ thì xuống tới đầu đỉnh ngực. Vì vậy chúng ta vẽ như thế này. Bạn chuẩn bị cho mình thêm một miếng giấy nữa để chúng ta ra ve cổ nha. Giấy bạn gấp đôi lại như thế này. Và tiếp đó bạn đặt thân sau lên. Cổ áo này là cổ ve nằm ở phía sau. Vì vậy khi bạn đặt thân sau lên là đường rẽ sống lưng với đường sống vải là nó như thế này nha. Và tiếp đó bạn đặt thân trước lên. Thân trước và thân sau trùng lên như thế này. Bạn chừa ra từ sống vải, bạn chừa ra 1 cm. Bởi vì áo này là áo có rẽ sống lưng, vì vậy chúng ta không có làm cổ liền. Chúng ta khi may xong, chúng ta sẽ kết phần sau lại cho nó dính vào thân áo nha. Chúng ta vẽ đường cong cổ. Sau đó bạn sang lại phơm cổ của thân trước ban đầu mình vẽ. Chúng ta vừa vẽ xong lá cổ, bây giờ chúng ta cắt nha. Chúng ta vừa cắt xong lá cổ. Hai mảnh lá cổ này, bạn chừa đường may ở phần sau này là 0,5 cm. Và tất cả đều là chừa 0,5 cm hết nha. 0,5 cm nè. Bạn chừa đường may đều hết là bạn cắt ra là nhân đôi. Đây là 2 lớp và đây cũng nhân đôi. Và sau đó bạn may lộn lại là từ đường đây bạn may lộn lại lá cổ phần đây, còn cái phần trong này là bạn may vào trong thân áo nhé. Và chúng ta rã ra như thế này. Đây là phần thân giữa. Đoạn này là bạn cộng 0,5 cm để lấy đường may nha. Đây cũng vậy. Đoạn này là bạn cộng 1 cm. Giờ chúng ta rã cúp ra thì khi chúng ta may lại là cũng 1 cm đường may. Đây cũng vậy, cộng 1 cm đường may. Và trên vai là bạn cũng cộng 1 cm đường may. Và sườn bạn cộng là 2 cm đường may. Và tiếp đó vòng nách thì bạn cộng 0,5 cm đường may. Và đoạn rã phần dưới này là 1 cm đường may. Đoạn rã ráp lại với thùng đầm là 1 cm đường may nha. Các bạn lưu ý. Khi rã cúp ra như thế này thì sau đó may lại là bạn đều cộng đường may hết nhé. Mẫu này bạn muốn mặc đẹp là bạn may 2 lớp nha. Thân trước bạn may 2 lớp cho nó đẹp. Và thân sau bạn may 1 lớp thôi. Bởi vì phần trước này có đoạn rã, nó làm cho mình đứng form đẹp hơn ạ.
Miếng này là bạn cũng nhân đôi, nếu 2 lớp là bạn nhân đôi nè. Đây bạn cũng nhân đôi nè. Đó, nhân đôi nè. Tất cả là đều nhân đôi là 2 lớp, lớp trong và lớp ngoài. Sau đó bạn ép keo lên, bạn nhớ may keo mùng cho đẹp nha. Và bạn ép keo lên, sau đó bạn cắt ra phần nào là của lớp chính và phần nào là của lớp lót thì bạn đánh dấu ra, rồi sau đó bạn may vào là nó sẽ đúng form, cho nó sẽ đẹp hơn ạ. Này, khi may lá cổ thân sau này, bạn may xong, khi bạn may lại xong bạn vào dây kéo, sau đó bạn kết lại cho nó dính một đoạn ở phía sau này. Khi mặc lên là để tự động nó sẽ cong cổ lại, nó đẹp nha. Đó, bạn kết lại nó sẽ đẹp hơn. Có nghĩa là 2 lá cổ ở phía sau này nó rời ra để chúng ta vào dây kéo à. Bạn may lá cổ dính lại cái thân trước như thế này. Sau đó phần may lộn lại phần trên này. Đây là phần giữa đã rã ra. Sau đó bạn may, bạn để như thế này, bạn may lại nha. Bạn may sau đó bạn bật ra thì lá cổ sẽ nằm ở trong phần của đoạn giữa này. Và bên này cũng vậy. Đây là cái cách may. Và tiếp đó bây giờ chúng ta cắt 2 mảnh tà ở phía trước nha. Bạn gạch một đường thẳng trên đầu vải. Và sau đó chúng ta gạch một đường vuông góc như thế này. Và tiếp đó bạn tính bằng 1/4 của eo. Là eo 72 là 1/4 là được 18 cm. Từ đoạn bên sườn là bạn lấy xuống 6 cm. Và từ đoạn tà ở phía trước là bạn lấy xuống 10 cm. Sau đó từ điểm eo 18 cm nè, thì bạn lấy độ xòe ra của ở phần lai tà là chúng ta cộng thêm 1.5 hoặc là 2 cm. Phụ thuộc vào đoạn này là bạn có bụng lớn hay nhỏ nha. Và sau đó từ điểm 10 cm này thì bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay cái điểm 6 cm này. Và cũng từ điểm vuông góc này là bạn lấy vào lại là 1 cm. Sau đó bạn vẽ V xuống như thế này. Và sau đó bạn vẽ cong đoạn tà nhẹ lại. Đây là chúng ta vừa xong. Đây là phần trên eo nè. Và đây là phần tà thì bạn cộng 0.5 cm đường may. Đoạn này cũng cộng 0.5 cm đường may nè. Đoạn sườn, đây là đoạn sườn thì bạn cộng 2 cm. Cùng với lại đường sườn áo luôn nha. Chúng ta may lại là như thế này. Thân trước của phần trên hy vọng các bạn cắt 2 lớp. Toàn bộ là cắt 2 lớp cho đẹp nha. Đây là chúng ta nhân đôi nè, 2 lớp nè, chúng ta may lộn từ ở điểm này sang điểm này và bắt đầu từ cái đoạn này thì chúng ta ráp lại với lại phần trên này, cũng là điểm eo này là để chúng ta may cùng với lại thùng đầm luôn nha. Mời các bạn cùng mình tiếp tục cắt phần thùng áo dưới xếp ly nha. Và mẫu đầm này các bạn lưu ý còn cắt khổ rộng để chúng ta có đủ khổ rộng để xếp thùng áo ạ. Và ly này ly rất là lớn, vì vậy chúng ta mỗi ly là mỗi nấc xếp vào là 3 cm, thì 3 cm nhân với 3 cm là 6 cm, thành mỗi ly là được 12 cm. Vì vậy mỗi ly là được 12 cm, nhưng ở trong trước chúng ta chính giữa là 1 ly và hai bên đường cúp ngực là 1 ly và hai bên sườn có nghĩa là một nửa của thân trước và một nửa của thân sau. Giờ chúng ta cắt xếp ly nha. Và đây là sống vải thì bạn vào là 6 cm. Có nghĩa là chúng ta nhân đôi lên là 6 cm là được 12 cm. Và tiếp đó đây là miếng rã của phần giữa thì bạn để ngay ở điểm 6 cm này. Và sau đó bạn để tiếp phần trên này, phần nối này lại, bạn gạch một dấu để bạn làm dấu là đoạn này là đoạn rã cúp ngực, là chỗ này là 1 ly nữa. Thì từ cái điểm này bạn lấy ra là 12 cm của 1 ly. Đây, tiếp theo là bạn để từ cái điểm cúp ngực này ra tới đây, từ điểm cúp ngực ra tới đây, đây là đường sườn thì chúng ta lấy thêm một nửa phần của
ly nữa, có nghĩa là ly thân sau với ly thân trước nối lại ở giữa phần sườn là thành một ly. Thì 12 xăng chúng ta chia đôi ra là được 6 xăng, chúng ta lấy ra thêm 6 xăng ở đây nữa. Đây là chúng ta chia ly ra như thế này, ở chính giữa này là một ly, rồi một ly nữa là ráp nối lại ở giữa của cúp ngực, và một ly nữa là bên đường sườn này, một nửa thân trước và một nửa thân sau ạ. Dài đầm 100 thì bạn trừ lại phần trên là 38 xăng, thì còn lại phần thùng đầm là 62 xăng, chúng ta cộng thêm 3 xăng lai nữa là chúng ta dài đoạn thùng đầm là 65 xăng nha. Bạn tính dài đủ 65 xăng. Đây, 65 xăng là dài đầm đến đây. Đây là điểm sườn đúng không ạ? Thì bạn lấy ra điểm sườn này, bạn tính cộng lại hết là bao nhiêu? Đây là 44 xăng, thì phần dưới này mình lấy thêm chữ A là 5 xăng nữa. Đây. Thì từ điểm này bạn vẽ thẳng xuống. Từ điểm đây bạn vẽ thẳng xuống. Đây. Bạn lấy ra chữ A nhẹ ra. Và sau đó bạn sa vạt lai đầm lên là 4 xăng. Đây ạ, mình mới vừa xếp lại thùng đầm. Mình mới vừa dán lại cho các bạn xem cái form đầm và mẫu ra sao. Đây là thùng xếp ly. Phần dưới của đầm bạn may trùng lại với đường eo cả thân sau. Và khi hai cái miếng này là chỉ có phần thân trước thôi, và thân sau là rẽ đoạn eo luôn, cho nên không có nha. Chỉ có hai phần thân trước này là để làm tà giả thôi. Và phần đây là phần cúp ngực. Đây, từ cái điểm này là bạn kết nút giả lên. Đây là lá cổ, và phần lá cổ này là thân sau. Phần thùng này mình tính là chỉ có mới thân trước thôi, và thân sau thì phần thùng này bạn vẫn tính y như thân trước luôn. Bạn cộng ly y như thân trước luôn. Còn phần tay này bạn lưu ý tay này là trên vai có mút vai nha. Tại vì mình tính này là có một phần tay trong mẫu là có phần nẹp lên 2 xăng. Thì sau đó bạn muốn nẹp 2 xăng hay là bạn muốn làm kiểu như thế nào thì đó phụ thuộc vào bạn nha. Và phần tay này trước khi bạn may tay là bạn may mút vai á, khi bạn may tay đồn mút á, thì bạn may một đường chỉ nhỏ từ đường vắt sổ bạn vào khoảng 0,5 xăng. Sau đó bạn may một đường chỉ nhỏ không rút nha, may đường chỉ bình thường để cho nó có cái độ mo nhẹ của khi đường may. Mình may tay vào trong thân là cái độ mo nhẹ đó sẽ được bung tay lên, nó sẽ được đứng cái tay lên, nó đẹp ạ. Đó là cái cách mà may tay mút vai. Và phần cổ các bạn lưu ý, phần cổ là các bạn cắt 2 lớp keo nhưng mà cắt vải ngang nha. Cái đoạn này, đoạn phía sau này là bạn để vải ngang, còn đoạn này thì để cái đoạn nó đi xéo như thế nào không quan trọng. Chủ yếu là đoạn phần sau nè là bạn để vải ngang và 2 lớp keo cho đẹp nha. Toàn bộ đầm này toàn bộ là bạn may keo mùng cho nó đẹp ạ. Keo mùng 2 lớp phần trước và cổ cũng 2 lớp, đoạn này cũng 2 lớp. 2 lớp keo mùng, bạn nghe nói 2 lớp nó dày chứ thật sự keo mùng nó giống như mùng gì đó, nó rất là mỏng. Mà ép vô nó mềm và nó đẹp lắm, nó có co giãn nhẹ và nó đứng form. Vì vậy bạn may 2 lớp keo mùng cho đẹp ạ. Mình vừa hoàn thành xong mẫu như trên, hy vọng các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh, cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc tất cả mọi người luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.